Xin chào tất cả các bạn đã trở lại kênh của mình ha. Video này mình chia sẻ cho các bạn cách thay đổi nhật chờ cho ứng dụng Zalo. Hiện tại mình chia sẻ cho bạn nào chưa biết, còn bạn nào biết rồi thì bỏ qua giùm mình. Trước tiên thì các bạn sẽ cập nhật Zalo lên phiên bản mới nhất giùm mình. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu mở Zalo lên. Bây giờ bạn sẽ chọn vào biểu tượng cá nhân. Tiếp đến bạn chọn bánh răng cài đặt. Tiếp tục bạn chọn cuộc gọi. Trong phần cuộc gọi này, bạn sẽ chọn chỗ nhạc chờ. Rồi, bây giờ bạn sẽ nhấn vào chữ thêm. Nó sẽ chuyển bạn đến trang này. Ở đây nó có nhiều bài hát có sẵn, như là nhạc hot, mới phát hành, chủ đề, rồi thể loại. Bạn có thể chọn một bài hát bất kỳ ở đây. Và nếu bạn không thích và muốn chọn bài hát riêng theo ý của mình thì bạn sẽ chọn vào chỗ tìm kiếm. Bạn sẽ nhập vào cái mục tìm kiếm bài hát hoặc là ca sĩ muốn tìm. Mình sẽ tìm bài hát gì yêu. Sau khi tìm kiếm, nó sẽ xuất hiện nhiều kết quả. Bạn chọn bài hát ưng ý là ok. Mình sẽ chọn bài này. Bạn chỉ việc chọn vào chỗ bài hát ở đây. Rồi, bạn có thể thêm vào thư viện hoặc là đặt làm nhạc chờ luôn. Mình sẽ chọn đặt làm nhạc chờ. Bây giờ bạn sẽ chọn đồng ý là xong. Như vậy mình đã cài đặt xong nhạc chờ Zalo. Và mình cũng xin dừng lại nội dung ở đây. Nếu các bạn thấy thích, cho mình một like, một đăng ký để ủng hộ mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những video kế tiếp. Xin chào.